Xin chào các bạn. Hôm nay sẽ là cái dự án nho nhỏ của mình để mà nâng cấp cái con mod 007 này. Con này là một con keyboard nhập môn của mình. Mình mới build được khoảng đâu đó tầm 2 tuần. Nhưng mà sau khi mình build cho ông bạn mình một con GMMK Pro Switch Boba U4T, build xong một cái thì thực sự là không thể chịu nổi các bạn ạ. Hơi mod nên là mình quyết định là sẽ nâng cấp cái con này lên. Có 3 thứ mà mình sẽ nâng cấp. Thứ nhất đó là mình sẽ thay cái switch linear. Hiện tại là mình đang dùng Jaywick Ultimate Black 60 hình như là mình nhớ không nhầm là 67 gram thì phải. Thay vì mình dùng linear, sau một hồi tìm hiểu thì là mình đã quyết định sử dụng đổi sang con Taxi Chocolate Chip. Đây là stock, đây là loop cộng film. Về film thì mình sử dụng cái Desky. Desky là cái phim bằng Poron foam. Đấy, mình cảm giác là nó sẽ tạo ra cái độ khít tốt hơn là so với sử dụng cái phim thông thường. Tóm lại là cái sound signature mà mình muốn hướng đến ấy là mình không cần nó phải funky, nhưng mà mình muốn là nó trầm nhất có thể trong cái phạm vi sử dụng là phím switch tactile và case nhôm. Thì hiện tại là mình sẽ có, như mình nói là mình sẽ thay đổi 3 thứ. Thứ nhất là mình sẽ thay đổi switch. Thay vì dùng linear con Jaywick Ultimate Black, mình sẽ đổi sang Taxi Chocolate Chip. Cái thứ hai là mình sẽ đổi cái foam FR4, mình sẽ đổi sang polycarbonate. Có hai thứ mà mình rất thích ở polycarbonate. Thứ nhất là cái âm của nó tương đối trầm. Hôm trước thì mình build xong cái con phím cho ông bạn của mình thì mình cảm thấy là cái đấy nó giảm được cái độ đanh của cái phím tactile. Và thứ hai là khi mà mình không sử dụng bàn phím xuyên led ấy, cái plate polycarbonate nó sẽ tản cái led đều hơn ở giữa các hàng phím như thế này.